Bất cứ một ý tưởng gì, cho dù là nhỏ, cho dù là lớn, cho dù là điên rồ nhất, là Vietnamly có thể chào đón tất cả những ý tưởng và biến nó thành hiện thực. Ươm sẽ là một cái nơi mà để cho ai cũng có thể tiếp cận được đến nghệ thuật một cách dễ hơn. Các cái dự án liên quan đến nghệ thuật, cộng đồng, môi trường và giáo dục thì Ươm sẽ hỗ trợ 100% chi phí mặt bằng. Khoa luôn tin vào sức mạnh của tập thể, bởi vì ông bà mình có câu là một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao. Thực ra thì mọi người vẫn có thể hoạt động độc lập, mọi người vẫn có thể tạo ra những cái sản phẩm văn hóa nghệ thuật nó chất lượng. Tuy vậy, con người và những cái thực hành nó không chỉ sống đơn lẻ. Để những cái ngọn núi nó cao hơn, ngọn núi này trồng lên ngọn núi khác á, thì không chỉ là ba nữa, là rất là nhiều người. Họ đến với nhau tạo ra một cái cộng đồng mà ở đó mọi người có thể ươm mầm, nâng đỡ về tinh thần cho nhau, hoặc là về mặt kỹ thuật, kỹ năng và ở trong cả về kinh phí nữa. Vậy thì kết nối các nguồn lực với nhau thì nó sẽ thứ nhất là tiết kiệm hơn, thứ hai là mình có thể làm được nhiều việc hơn. We love this place because this place open for another international artist. It's good for us to have opportunity to exchange our culture of our ethnic traditional dance. 他にも最後の面白いクリエイティブスペースをいくつか回ったんですけど、ウオムにして本当に良かったなと思っていて、緩やかに交わって自分の場所を作れるようなすごく素敵な場所だと思いました。まずオーナーの子がすごいフレキシブルで、もういろんな協力をしてくれて、この展覧会にこぎつけたなと思ってます。Art Club, I think it's a really cool space where people can co-work together. Good place to network. I think this environment is getting, bring all lives equal. Những người ở đây thì mình hay gọi chung là những người cùng tần số. Tần số ở đây là tần số nghệ thuật. Khi mà cùng tần số nghệ thuật thì cái độ vang nó sẽ cao hơn và tạo ra sự cộng hưởng nhiều hơn. Lý do để khi mà tụi mình thành lập Ươm thì nó cũng là một cái sự tình cờ thôi. Mình và hai người bạn của mình, đó là DAS của Vi Tạ và Duy Anh từ Ươm Cà Phê, đều là cùng chung cái ý tưởng là tìm một cái địa điểm nào đấy để mà những anh em làm về sáng tạo có thể chơi với nhau và tạo chung với nhau một cái không gian để share được những cái niềm đam mê với nhau. Ươm nó có một cái rất là hay mà thật sự Huy rất là appreciate, rất là tôn trọng những founder khác, đó là cùng làm được một cái sân chơi cho những cái bạn làm ngành sáng tạo. Thì ở trong đây các bạn có muốn tổ chức một cái triển lãm, một cái workshop, một cái hoạt động nghệ thuật nào đó, một cái market, một cái fair, thì ở đây có đủ những cái không gian, những cái phòng ốc, cái nhân lực hỗ trợ các bạn để các bạn có thể tự do hơn với lại những cái mình làm. Mình là Duy Anh, mình là founder của Ươm. Ươm thì khá là trẻ, mới có 3 năm thôi. Nhưng mà cái Ươm nó tốt được như bây giờ không phải là vì cái cơ sở này, mà nó là do sự kết nối giữa các cái nền tảng nghệ sĩ khác nhau, mọi người phối hợp và hỗ trợ lẫn nhau, tạo job, tạo việc, tạo collab. Thì với mình đấy là cái mà Ươm làm tốt nhất. Chúng ta có cái phương pháp là muốn nào để đập thì đó là cái điểm rất là hay của thuốc nhuộm trà. Đây cũng là lần đầu tiên mình thử cái trò này luôn. Mình kiểu mình cũng rất là hồi hộp, không biết là nó có thành công hay không. Lần đầu tiên của mình và của mọi người. Mình lựa chọn Ươm là bởi vì mình thấy là từ trước đến nay là có rất nhiều hoạt động được làm ở Ươm, cho nên mình mới propose với Ươm là ok Ươm ơi, mình muốn có cái hoạt động này, Ươm giúp mình được không? Thì Ươm cũng rất là open, Ươm kêu ok làm thôi, đừng quan tâm gì hết, chơi tới đi. Thì ok cảm ơn. Bản chất tất cả những người đến Ươm hay là những dự án đến được với Ươm thì nó có thể không thành công, nó có thể thành công, có người chơi tốt chơi xấu thì nó không quan trọng. Tại vì giống như cái hoa thì có người thích hoa này nhưng có người thích hoa khác, cho nên là hãy happy rằng là tất cả mọi người đều đạt được cái gì đấy khi đến đây. Đúng như cái tên của nó thôi, cái vườn Ươm á, chức năng của nó không phải là để cây nó thành cây to mà nó chỉ là để cho cây nó nảy mầm thôi. Thì khi cây nó nảy mầm xong nó sẽ đi sang một chỗ khác để nó thành cây lớn.
Các bạn làm sáng tạo thực ra các bạn có rất nhiều thứ có thể khoe với mọi người, nhưng mà các bạn bị ngại, bị sợ đối với những cái bước đầu tiên của những người làm sáng tạo, những cái sản phẩm đầu tiên của các bạn á, thì cùng lắm là các bạn showcase trên Behance. Với Xuân kiểu rất đồng ý với câu chuyện là các sản phẩm của các bạn làm sáng tạo dù chưa hoàn hảo đi, hoặc là có thể là nó chưa đạt tới một cái tiêu chuẩn của cái ngành đó, thì nó vẫn nên được show ra với mọi người, nó vẫn nên được hiện diện trước mặt công chúng bằng cách cái tương tác nó càng nên trực tiếp hơn càng tốt. Mình là Ánh Xuân đến từ team Vietnamese. Bản thân Xuân không phải là một người làm sáng tạo, nói đúng hơn là Xuân là những người support những người làm sáng tạo. Mình đã làm Vietnamese quá lâu để có thể chạy vặt ở tất cả các bang rồi. Nói về hiện tại mà cái việc mà mình chuyên môn nhất và mình tự tin nhất ở Vietnamese đi thì mình là event leader. Nói chung các sự kiện sẽ là do tụi mình lên kế hoạch và tổ chức thực hiện. Trong đó thì mình đóng vai trò là consult, tư vấn cho các bạn trong team cùng làm. Vietnamese liên quan đến hoạt động thanh niên khá là nhiều, do đó là bất cứ một cái ý tưởng gì nó cũng sẽ được ôm bốc, cũng được chào đón. Tụi mình luôn hy vọng sẽ tạo ra một cái cộng đồng mà ở đó mọi người có thể cùng nhau làm về văn hóa. Xin chào mọi người, mình là Khoa đến từ Vietnamese và mình cũng là co-founder của Vietnamese. Ở thời điểm ban đầu thì Vietnamese là một dự án cá nhân của Khoa, thì rất là bất ngờ là sau 3 tháng cái lý tưởng này nó được nhiều người chia sẻ hơn. Họ nhìn thấy vẻ đẹp của văn hóa được thể hiện dưới góc nhìn của người trẻ hơn và họ biến một dự án cá nhân này trở thành một tổ chức, và từ đó Vietnamese ra đời. Có thể nói tụi mình khá là tự hào khi mà tụi mình luôn biến những cái ý tưởng thành hiện thực dưới những cái góc nhìn của người trẻ. Từ online đến offline, mọi người có thể thấy là tụi mình có những cái workshop, có những cái exhibition, hay thậm chí là tụi mình cũng có những cái format nó mới hơn, nó gần gũi hơn, dễ tiếp cận hơn, ví dụ như là podcast chẳng hạn. Tụi Xuân giống như là những người kiểu luôn sẵn sàng ở đó. Có nghĩa là mọi người cứ có những cái project nào hay á, mọi người sẽ thường nói chuyện với Xuân. Nếu mà các bạn chưa shape được một cái team dự án để chạy á, thì Xuân cùng lên plan với các bạn để làm và chạy. Vừa xong luôn có một cái case study là làm chung với Cầm Đàn, là một project do Tường là nhà sáng lập. Về Cầm Đàn thì ban đầu Tường cùng với bạn bè của mình là những sinh viên âm nhạc thì bọn mình muốn có những cái sân chơi như là một cái kỷ niệm sau những cái học kỳ khi mà mình học ở trường. Trong cái quá trình mà chuẩn bị cho showcase, Cầm Đàn đã hầu như là ngày nào cũng gặp nhau á, để mà tập luyện, tập nhạc hay là có những cái thực hành những cái sáng tạo của mình. Vietnamese rất là support Tường để mà có thể là lên những cái ý tưởng hay là cùng Tường nhìn nhận lại những cái sáng kiến của mình, và có những cái sự cố vấn nữa, cả về tổ chức sự kiện, về truyền thông, về chương trình cho Cầm Đàn. Các bạn Cầm Đàn lấy cái chủ đề năm nay là chơi nhạc vô lo, người lo chính là event và media. Sao thấy sao? Với em thì Cầm Đàn là một cái dấu mốc rất là đáng nhớ. Sau khi mà showcase kết thúc thì em cảm thấy rất là đừ người luôn. Nhưng mà cảm thấy hạnh phúc. Tới đoạn cảm động. Đúng rồi. Một cách chân thành nhất thì Khoa nghĩ một cộng đồng nó quan trọng là bởi vì nó nâng đỡ về cảm xúc, nó nâng đỡ về tinh thần cho nhau. Ở Vietnamese thì cái điều mà gắn kết tụi mình, Khoa nghĩ là có một cái từ mà nó vang lên rất là nhiều, đó là cảm giác thuộc về, sense of belonging. Nếu mà bạn chưa có một cộng đồng và bạn có nhu cầu thuộc về một cộng đồng nào đó thì hãy đi và hãy lên tiếng, hãy đến nơi đó. Mình cứ chủ động gõ cửa thì dĩ nhiên là cửa nó sẽ mở, hoặc là cửa nó đóng thì người ta sẽ đem cái cửa khác đến cho mình.
Còn một trường hợp thứ hai là nếu mà không có một cái nơi nào mà phù hợp với mọi người và họ đóng hết cánh cửa mọi người, thì mọi người có một cái lựa chọn khác, đó chính là tạo ra cái cộng đồng của mọi người, tạo ra cái nơi mà mọi người cảm thấy thuộc về, và lúc đó nó sẽ vượt ra khỏi cái mong muốn của mọi người đơn thuần chỉ là tạo ra một không gian mà có những người đến họ sẽ vỗ về, họ sẽ ôm ấp, họ sẽ làm cho mọi người thấy được là cái không gian mình tạo ra nó cũng là không gian của mọi người. Mình thấy là đây là một trong những cái môi trường hoàn hảo để phát triển về sự sáng tạo. Nội trong một năm mà rất nhiều cái sự kiện được diễn ra ở đây, và mọi người coi ở đây giống như là một nơi rất là thân quen để tới mà trò chuyện này nọ thì rất là tốt. Có rất là nhiều những cái sự kiện nghệ thuật, sáng tạo, triển lãm ghi dấu ở Ươm, nhưng mà một cái sự kiện rất là đáng nhớ, rồi nó gắn với tụi mình và cho tụi mình một cái gì đó để nghĩ về. Và hôm đấy thì trời nó cũng giống như ngày hôm nay, nó hơi âm u, đến tầm trưa chiều thì bắt đầu mưa to. Chỗ mọi người đang ngồi quay phim là cái chỗ mà mình đặt những cái tiểu cảnh ở đấy, trong đó có xe máy của mình ở đấy để mọi người chụp hình. Thì và cái khu này chính là cái sàn mà cô dâu đi từ bên trong đi ra đằng kia. Đó. Không gian ở Ươm như mọi người thấy là nó rất là xanh và mát, và nó đem lại cho chúng ta một cảm giác nó rất là gia đình, ấm cúng. Chính vì điều đấy là khi mà tụi mình nghĩ đến điều đấy, tụi mình nghĩ đến những người bạn, cuộc nói chuyện, những cuộc cà phê với nhau ở đây. Thì lý do là sao mà mình lựa chọn Ươm để làm cái đám cưới thứ hai của mình, đó là đám cưới dành cho những người bạn. Rất buồn là Ươm địa chỉ 42658 sẽ tạm thời đóng cửa trong một thời gian ngắn. Ngay từ đầu thì khi mà làm Ươm hay tìm đến Ươm ấy, thì bản chất anh chưa bao giờ nghĩ nó là một cái nơi trốn cả. Nếu một số người chưa biết thì thời điểm này năm ngoái thì là Ươm có một cái trận mưa rất là lớn và có một cái cành cây và rớt xuống cái mái nhà. Rất may là chó mèo rồi người không ai bị sao cả. Lúc đấy là cá nhân anh và tất cả mọi người đều rất là sốc, tại vì như kiểu là một cái công sức của rất nhiều người trong vòng 1 năm rưỡi nó sập hết trước mắt mình và thấy không còn cái gì cả. Đang trong cái lúc mà buồn nhất thì tự dưng tất cả mọi người, những cái người nghệ sĩ, những người mà mình đã làm việc cùng, hay là các bạn artist, các bạn sinh viên từ khắp nơi mọi người đổ về, mọi người giúp dọn dẹp, thu gom rác thải rồi xây dựng lại tất cả mọi thứ từ đầu. Lúc mà bắt đầu thì anh rất là một mình, nhưng mà đến thời điểm đó thì anh thấy rằng là tất cả mọi người đều là Ươm, thì Ươm sẽ không bao giờ có được khi không có mọi người. Chứ anh hay là cái địa điểm 42658 này nó không quan trọng. Ươm có thể đóng cửa, nhưng mà Ươm nó chưa bao giờ do một người đại diện hay là do một cái địa điểm đại diện cả, và nó sẽ là tất cả những con người ở đây nó sẽ đại diện Ươm. Mọi người cứ chơi đi, cứ bày đàn đi thì Ươm nó sẽ còn. Đấy là cái chắc chắn.